Có khi nào bạn đang tập trung làm việc thì có một người đứng ngay sau lưng, họ nhìn vào phần việc bạn đang làm, nhìn vào cái lỗi nhỏ bạn vừa mắc phải, rồi buông một câu rất gọn, rất nhẹ nhưng đau điếng chưa? Không phải là tiếng quát tháo ầm ĩ để cả xưởng cùng nghe. Đôi khi nó chỉ là một câu nói thầm, một sự cảm thán đầy khinh bỉ, như thể đó là một sự thật hiển nhiên không cần bàn cãi. Ngu vậy! Bạn đứng đó, tay nóng bừng, tim đập nhanh một nhịp. Bạn không cãi, không giải thích, cũng không ngẩng lên nhìn lại. Bạn chỉ im lặng, cúi đầu thấp hơn một chút, và đôi tay bắt đầu làm nhanh hơn, như để khỏa lấp đi cái sự nhục nhã vừa rồi. Nhìn bên ngoài, khoảnh khắc đó trôi qua chưa tới 3 giây, nhưng thực tế câu nói đó không hề trôi đi. Nó vừa kịp móc vào tim bạn một cái móc sắt, và bắt đầu kéo lê tâm trạng của bạn đi suốt cả ngày hôm đó. Tại sao từ ngu lại đau hơn từ sai? Ở công ty, chúng ta đối mặt với cái sai mỗi ngày: sai thông số, sai quy trình, sai sản lượng. Nếu một người cấp trên nói "Bạn sai rồi, làm lại đi", bạn sẽ thấy rất bình thường, vì đó là sai việc. Việc sai thì sửa, chuyện đó nằm ở đôi tay. Nhưng khi từ ngu được thốt ra, nó không còn nằm ở đôi tay nữa, nó đánh thẳng vào con người bạn. Sai là nói về hành động, ngu là nói về bản chất. Câu nói đó như một cái nhãn dán định mệnh, nó phủ nhận toàn bộ sự cố gắng, toàn bộ kinh nghiệm và cả sự tự tôn của bạn. Nó biến bạn từ một người làm đang học hỏi thành một kẻ kém cỏi không có giá trị. Và đó chính là lý do vì sao bạn có thể quên mất một lần bị trừ lương, nhưng bạn sẽ nhớ rất kỹ cái kẻ mà dám mở miệng chửi bạn bằng từ đó. Đa số anh chị em công nhân mình khi bị chửi ngu đều chọn cách im lặng. Tôi biết trong đầu bạn lúc đó có hàng ngàn câu muốn bật lại. Bạn muốn nói rằng "Tôi mới làm công đoạn này lần đầu, tại cái máy đó lỗi chứ đâu phải tại tôi", hay thậm chí là một câu chửi thề để xả cục tức. Nhưng rồi lý trí ngăn bạn lại. Bạn nhìn vào cái thẻ nhân viên, nghĩ đến khoản tiền thưởng phụ cấp cuối tháng, nghĩ đến vợ, chồng, con đang chờ ở nhà, và bạn chọn cách nuốt. Sự im lặng này không phải là hèn nhát, đó là một chiến thuật sinh tồn. Bạn biết rằng cãi lại một người có quyền đuổi việc mình, hay một đồng nghiệp ma cũ hống hách, chỉ làm tình hình tệ thêm. Bạn chọn cái yên ổn bên ngoài, nhưng cái giá phải trả là một sự nổi chiến bên trong đầu. Bạn đang ép cơn giận chảy ngược vào trong, và đó là lúc câu chửi bắt đầu làm tổ trong tâm trí bạn. Cũng có những người không nhịn, họ là những người có máu mặt, hoặc đơn giản là họ đã quá sức chịu đựng. Họ bật lại ngay lập tức: "Ông nói ai ngu? Giỏi thì vào đây mà làm." Lúc đó không khí xưởng sẽ đông cứng lại. Bạn thấy hả dạ, thấy mình thật mạnh mẽ. Những người xung quanh có thể nhìn bạn với ánh mắt nể phục vì dám nói những điều họ không dám nói. Nhưng sau cơn sướng đó là sự căng thẳng kéo dài, là những cái bẫy ngầm trong công việc sau này. Và quan trọng nhất, dù bạn có cãi thắng bằng lời nói, thì cái từ ngu đó nó vẫn kịp gieo một hạt giống tiêu cực vào không gian sống của bạn. Bạn bật lại vì cảm thấy mình bị xúc phạm, nghĩa là thực chất bạn đã để câu nói đó tác động đến mình rồi. Câu chửi ngu có một khả năng kỳ lạ. Nó có thể tự lặp lại mà không cần người chửi đứng đó. Có 3 kiểu phản ứng phổ biến diễn ra trong đầu anh em mình. Kiểu 1 là gồng mình chứng minh. Bạn cay cú, bạn thề sẽ làm giỏi đến mức thằng đó không còn gì để nói. Bạn ép mình làm nhanh hơn, kỹ hơn. Nghe có vẻ tích cực, nhưng thực chất bạn đang làm việc vì sự căm thù, chứ không phải là vì trách nhiệm. Bạn đang để cái người chửi mình điều khiển nhịp độ làm việc của mình. Kiểu 2 là cãi nhau với bóng ma. Suốt quãng đường lái xe về nhà, bạn liên tục nghĩ ra những câu đáp trả cực gắt mà lúc nãy bạn chưa kịp nói. Bạn đối thoại một mình,
bạn chửi họ lại trong đầu cho đến khi về tới phòng trọ. Kết quả là bạn mệt gấp đôi vì phải đánh nhau với một người không có mặt. Kiểu 3 là tự kiểm điểm tiêu cực. Đây là kiểu nguy hiểm nhất. Bạn bắt đầu tự hỏi, hay là mình ngu thật nhỉ? Sao việc dễ vậy mà làm cũng sai? Bạn bắt đầu lục lọi lại những thất bại cũ để củng cố cho cái từ ngu mà người ta vừa ném vào mình. Người chửi bạn có thể là một gã quản lý đang căng thẳng, một đồng nghiệp đang muốn chứng tỏ quyền lực, hoặc đơn giản là một kẻ thiếu văn hóa. Họ nói xong, họ quên ngay. Họ về nhà ăn cơm ngon lành, nhưng bạn thì giữ lại. Sự nguy hiểm nằm ở chỗ, nếu một lời nói dối được lặp đi lặp lại quá nhiều, nó sẽ thành sự thật. Khi bạn gặp một công đoạn mới khó hơn, tiếng nói trong đầu bạn vang lên: thôi, đừng làm, ngu như mình làm hư đó. Khi bạn thấy một vị trí mới đang tuyển, bạn không dám nộp đơn vì người ta chửi mình ngu suốt, sao mình làm được? Cái từ ngu đó nó không giết chết bạn ngay lập tức, nó chỉ từ từ cắt đứt sợi dây tự tin của bạn. Nó khiến bạn tự nhốt mình trong cái kén của sự an toàn nhưng hèn nhát. Không ai cấm bạn tiến lên, chính bạn đang tự cấm mình bằng cái nhãn dán mà người khác đã dán lên trán bạn. Chúng ta cần sòng phẳng với nhau một điều. Trong công ty hay trong đời sống, việc không biết hoặc làm sai là chuyện đương nhiên của con người. Một cái máy hiện đại nhất cũng có lúc lỗi phần mềm. Một kỹ sư giỏi cũng có lúc nhầm thông số. Chưa biết thì học, chưa quen thì làm cho quen, làm sai thì sửa cho đúng. Tất cả những cái đó đều là quá trình tiến hóa. Người chửi bạn ngu thực chất là kẻ lười biếng trong cách suy nghĩ. Thay vì chỉ dẫn bạn, họ chọn cách hạ nhục. Thay vì giúp bạn tốt lên, họ chọn cách làm bạn nhỏ lại để họ cảm thấy mình to lớn hơn. Vấn đề không nằm ở cái miệng của họ, vấn đề nằm ở bộ lọc của bạn. Bạn có cho phép cái gác gửi đó đi vào định nghĩa cuộc đời của mình hay không? Bạn có để ý một sự thật trớ trêu này không? Cái người vừa chửi bạn ngu lúc chiều, bây giờ họ đang làm gì? Có lẽ họ đang ngồi nhậu với bạn bè, đang cười ha hả để xem bóng đá, hoặc đã chìm vào giấc ngủ say từ lâu. Họ không hề nhớ họ đã nói gì với bạn. Với họ, đó chỉ là một câu nói từ cửa miệng, một sự xả stress nhất thời. Còn bạn đang nằm nhìn trần nhà trong căn phòng trọ chật hẹp, đầu óc quay cuồng với đúng cái chữ đó. Bạn tua đi tua lại đoạn phim đó trong đầu. Bạn phân tích từng sắc mặt, từng tông giọng của họ. Bạn tự làm mình đau thêm hàng trăm lần bằng chính câu nói của kẻ khác. Sự thật phũ phàng là người ta chỉ chửi bạn một lần, nhưng bạn đang tự chửi mình 1000 lần. Bạn đang làm cái việc mà kẻ thù của bạn mong muốn nhất, tự hủy hoại tinh thần mình mà họ không cần tốn thêm một giọt mồ hôi nào cả. Tôi làm sai khác với tôi ngu. Đây là chỗ anh chị em mình hay bị nhầm lẫn nhất. Hãy tưởng tượng bạn đi làm và lỡ tay làm hư một sản phẩm. Thực tế là bạn đã thao tác sai kỹ thuật. Đây là một hành động. Câu chửi là mày ngu quá. Đây là một nhãn dán. Nếu bạn chấp nhận cái nhãn dán đó, bạn sẽ bắt đầu nhìn mọi thứ qua lăng kính của một kẻ ngu. Lần sau gặp việc khó, bạn không dám thử vì nghĩ mình ngu. Gặp cơ hội mới, bạn lùi bước vì nghĩ mình kém cỏi. Đừng để một sai sót trong 5 phút định nghĩa con người bạn trong nhiều năm. Việc chưa biết làm một cái máy mới hay chưa quen một quy trình phức tạp, đó là chuyện thiếu thông tin, không phải thiếu trí tuệ. Đừng bao giờ mang cái sai của đôi tay để sỉ nhục cái đầu của chính mình. Nhiều người nói thì họ nói có phần đúng mà, mình làm sai thiệt mà. Đúng, chúng ta cần lắng nghe để tiến bộ, nhưng hãy học cách lọc lời nói. Lời góp ý nên giữ. Em làm bước này bị ngược rồi, làm thế này mới đúng nè. Đây là kiến thức, hãy giữ lấy để mình giỏi hơn. Lời sỉ nhục nên vứt.
ngu như bò có thế cũng làm không xong. Đây là gác cảm xúc, nó không chứa đựng bất kỳ thông tin nào giúp bạn tốt hơn cả. Bạn không bao giờ mang một túi gác từ xưởng về nhà để vào trong phòng ngủ, đúng không? Vậy tại sao bạn mang một câu chửi gác về để vào trong đầu mình rồi trằn trọc cả đêm? Khi ai đó chửi bạn ngu, hãy hiểu rằng đó là vấn đề văn hóa của họ, không phải về năng lực của bạn. Để không bị câu chửi đó ám, tôi khuyên bạn hãy thực hành 3 bước thực tế sau đây ngay khi nó vừa xảy ra. Tách biệt việc và người. Ngay lập tức tự nhủ: mình làm sai việc này, chứ không phải mình là người ngu. Sai thì sửa, sửa xong là hết nợ với cái sai đó. Hỏi lại một cách chuyên nghiệp. Thay vì đứng im chịu trận, hãy nhìn thẳng và hỏi: tôi chưa gõ đoạn này, anh chị chỉ gõ hơn được không? Khi bạn hỏi về kỹ thuật, bạn sẽ kéo đối phương từ trạng thái chửi rủa sang trạng thái hướng dẫn. Nếu họ vẫn chửi thì cả xưởng sẽ thấy họ là người vô lý chứ không phải bạn. Ngắt mạch tua ngược. Mỗi khi câu chửi đó vang lên trong đầu lúc bạn về nhà, hãy đứng dậy làm một việc khác ngay lập tức. Quét nhà, tắm rửa hoặc gọi điện thoại. Đừng để bộ não của bạn có thời gian trống để nhai lại đống rác đó. Đây là điều quan trọng nhất cho cuộc sống gia đình. Nhiều anh chị em bị người khác chửi ngu ở xưởng, tức quá không làm gì được. Về nhà thấy vợ nấu cơm hơi mặn hay chồng quên đón con, thế là bùng nổ: đồ ngu! Bạn đang làm gì thế? Bạn đang biến mình thành chính cái kẻ mà bạn ghét nhất lúc chiều. Bạn mang cái mầm bệnh xúc phạm từ xưởng về nhà để lây nhiễm cho gia đình mình. Gia đình là nơi để vỗ về sau những giông bão ngoài kia. Đừng biến nó thành cái xưởng thứ hai, nơi mọi người cũng sỉ nhục nhau. Hãy nói với bạn đời của mình: hôm nay tôi bị sếp nói nặng, tôi đang rất bực, cho tôi yên tĩnh một chút. Sự thành thật này có thể sẽ cứu vãn hạnh phúc của bạn. Trong cái thế giới của đời công nhân, của cơm áo gạo tiền, người ta sẽ không đối xử với bạn bằng nhung lụa. Sẽ có nhiều lần bạn bị nói nặng, bị coi thường. Nếu bạn cứ mỗi lần bị chửi lại gục ngã, lại tin rằng mình kém cỏi, thì bạn sẽ mãi mãi đứng ở vị trí thấp nhất. Kẻ chửi bạn ngu thực chất đang muốn bạn tin là bạn ngu. Vì khi bạn tin mình ngu, bạn sẽ không dám đòi tăng lương, không dám đòi công bằng và dễ dàng bị họ điều khiển. Đừng tình nguyện làm nô lệ cho cái miệng của người khác. Bạn có thể mặc bộ đồng phục công nhân, bạn có thể tay lấm chân bùn, nhưng cái đầu bạn là của bạn. Ngày mai nếu có ai đó ném vào mặt bạn bằng từ ngu, hãy mỉm cười thầm trong bụng: cảm ơn, tôi vừa được học được cách để không bao giờ đối xử với người khác như họ. Hãy nhớ lấy điều này: người ta có quyền nói bất cứ điều gì họ muốn, nhưng bạn có quyền không nghe. Người ta có quyền chửi bạn ngu một lần, nhưng nếu bạn tự chửi mình mỗi ngày, thì bạn đang giúp họ làm điều ác một cách xuất sắc hơn cả họ. Bạn không thể ngăn người khác ném bùn đất vào mình, nhưng bạn có quyền chọn phủi nó đi để đi tiếp, hay để nó khô lại và biến mình thành một bức tượng đất dậm chân tại chỗ. Tan ca rồi, hãy rũ bỏ những bụi bẩn và những lời xúc phạm ngoài cửa. Bạn là một người có giá trị và không một câu chửi nào có thể thay đổi được sự thật đó.